Đang chiên khô cá dứa rồi con cô bé ơi. Nó văng bà cố, văng lắm nha, chừng bỏng nha. Ui trời đất, cái da đắt lực, cái da này nó văng thôi. Chào quý bà con cô bác, hôm nay nhà Vân sẽ ăn cá nục chiên và khô cá dứa. Nhà là đặc biệt là rất là thích ăn cá. Mỗi lần mà làm cá là lúc nào cũng hết đó. Còn bây giờ thì Vân sẽ xào cải ngọt. Hôm nay không ăn thịt, Vân sẽ xào cải ngọt với lại tỏi thôi. Nhà đã được mở cái cổng phong tỏa rồi, cho nên là đi siêu thị cũng khá là dễ dàng, cho nên là Vân sẽ không có tích trữ đồ ăn nhiều quá. Chỉ mua rau này kia, mua mỗi ngày luôn cho nó tươi. Đó, đây là cải ngọt, lâu lắm không ăn cải ngọt này. Thường thì mình sẽ xào với mực hay tôm hay là thịt này kia. Hôm nay nhà mình chỉ xào với tỏi thôi. Đó. Ăn vậy thôi thấy cũng ngon nữa. Giờ này là đã 11 giờ mấy rồi đó, gần 12 giờ mà chưa thấy ông kia về nữa. Thì Vân sẽ cho một ít dầu hào vô nữa nè. Đó, mình xào mà có đồ hào, dầu hào á, rau nó bóng, nó nhìn nó ngon lắm. Mà nó cũng khá là vừa ăn, cho nên là mình chỉ cần nêm tí xíu nữa thôi. Đó. Nhìn nhiều vậy thôi, một lát nhân xào nó còn có tí xíu à. Bây giờ mình sẽ nêm thêm tí xíu cho nó đậm đà nha. Tại vì dầu hào á thì nó không có mặn lắm, nó không có mặn, nó không có bị mặn nhiều á, nó rất là vừa ăn. Mà mình cho nhiều quá thì rau của mình nó sẽ hơi bị đen á, tại vì nó màu của nó đậm á, đậm đà. Cho nên là bây giờ Vân sẽ nêm thêm cái bột nêm. Cho nó đậm đà hơn nha. Cải ngọt này mình xào tương đối, mình xào mà nó luộc quá ăn nó hết giòn á. Thấy không? Lại nguyên cái rổ giờ còn có tí tiêu rồi. Hôm nay nhà ăn rất là đạm bạc, chỉ có cá và rau. Rồi. Ui xì là. Ok. Lâu lắm không ăn khô cá dứa. Khô cá dứa này mà mình ăn với cơm cháy là ngon nhất cái nách luôn á. Nhà Dân thì hôm nay nấu cơm mà Vân cũng không có biết cách làm cơm cháy á. Ui thịt à. Thôi. Về rồi đó hả? Biết cái gì không? Giống bánh mì quá vậy, sao bự quá vậy? Hả? Bánh mì đúng không? Mà sao bự quá vậy? Không, cái này là cây giống ăn trộm. Cây này đập chắc đi luôn á. Nè. Mà cái này mình xèo à. Nấu cho đàng hoàng không là bị đòn. Hay vậy, mua ở đâu vậy? Bự thế. Chẳng lẽ cái mặt này đi xin ăn tao không cho?
Xin luôn hả? Xin Thôi, luôn, ngoại giao xin luôn đó. tội nghiệp dễ Xong sợ. cắt một nửa, cắt một miếng cho. Ủa sao còn nó... Ủa vậy là nó dài tới đâu? Nó dài tới đây luôn hả? Ở đây luôn. Ghê vậy? Ừ. Biết nhiêu ổ không? 50.000. Trời, 15.000 bà con cô bác. 15.000 một ổ vậy nè. Trời đất ơi, Mua ở xỉu. Bixi, mua ở Bixi. Nói nghe nè, bịch bột ba làm là hết nhiêu tiền mà cái ổ này 15.000 chắc mấy bịch bột luôn đó bà Điệp. Ừ, không biết họ làm sao rẻ vậy trời, không hiểu luôn. Hay vậy trời. Thấy mua cái ổ vui quá, giống ẩm em. Tèn, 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 tèn. Thì cỡ em bé đó. Ủa, hôm nay mày chiên cá cho ba chưa? Nè, cá nục nè của ba nè. Dạ. Còn cá dưới là mẹ gọi là Thiệt ra là hôm nay là ngày mấy ta? Hôm nay ngày 5 tháng 8 đúng không? đúng rồi. Năm nay ngày thứ 66 rồi bà con ơi. Dạ. Mấy bữa nay mình cũng tranh thủ chia sẻ cho bà con cái cảnh quan ở tại địa phương của mình ở phường Tân Đông mình mấy nay cũng đang tiến hành chích ngừa. Dạ. Cũng ở phường mình được cái là tổ chức rất là lớp lang luôn, gọn nhanh gọn lẹ lắm luôn. Dạ. Không biết ở phường của bà con cô bác làm sao, chứ phường của mình thì được cái là tổ chức rất nhanh, tại cái phường này cũng là một trong những cái phường bị nặng. Chừng bị giăng á. Đó. Ui, Nhà này bà chiên cho, giăng. bà chiên cho, có gì nó văng vô người ba đỡ. Thôi đợi ba chiên cái nó vàng hết rồi nè. Đó. Không sao đâu. Lấy cái đôi đũa dài cho trời ơi. Dũa dài khó gấp quá, mẹ mới gấp. Đây nè. Ui. Mày đét vô. Dép làm chi? Nó đỡ đạp thì vô. Rồi đây. Thường chính rồi đó ba. Được rồi, đừng chở đó, mẹ mới chở đó. Rồi cái này mặt này Mới ok chở rồi hết đúng rồi, không? mới chở hết rồi. Trời ơi, nhìn nó đẹp quá nè bà con ơi. Wow. Mẹ làm gì mà làm đi? Trang chiên tiếp hả? Ủa khô cá dứa đâu ra vậy? Ai cho vậy? Mua chứ không có cho. Mua của người bạn. Khương vừa mới cho mớ Thanh long. thanh long đỏ, thanh long. Thanh long ruột đỏ. Mà nghe nói không, thanh long bình thường thôi. Thanh long nghe nói đợt này có cái vụ giải cứu thanh long gì đó 16.000 ký. Ôi nhìn thấy ngon quá. À lát nữa mình sang bánh mì với lại Thanh long hả? không, ăn bánh mì với lại khô cá dứa. Dạ, bà con cô bác thân mến, thì mình bây giờ mấy ngày này ở nhà thì như đã hứa với bà con cô bác thì cố gắng là làm sao cứ phải cũng phải có quay nội dung này bà con cô bác coi đỡ buồn. Dạ. Mà bữa giờ thì bà xã cũng không chịu quay. Đó. Cô Vân chị Vân chứ không chịu quay. Để nói quay lên cứ lâu lâu cái bị một số người vô nói hoài. Lâu lâu cái một số cái bị một số bạn vô rồi coi như là trách móc rồi mà chê bai hoài nữa nhà. Bây giờ bao nhiêu người không có ăn mà cứ quay đồ ăn hoài. Dạ thì mình nghĩ đâu phải nhà nào cũng phải ăn mà. Còn ở nhà thì nhật ký gia đình mình thì làm sao thì mình có vậy mình chia sẻ bà con cô bác cho coi đỡ buồn thôi. Hai vợ chồng nói chuyện vui vui, truyền thêm cho nhau năng lượng tích cực. Dạ. Rồi vậy thôi đâu có gì đâu, cũng ăn rau ăn cũng cá nục thì cũng rẻ rè có gì đâu, nhưng cô ở dưới này là có người cho, chứ bây giờ đi ra đi mua cũng khó lắm, dễ gì hết trơn á, kiếm đâu ra. Còn ở nhà thì mấy đứa nhỏ cũng ăn mì gói cũng như tất cả các gia đình khác thôi. Nhà mình cũng vậy, sáng mình cũng ăn mì gói. Mì gói trộn. Nó ăn mì gói trộn. Dạ. Đó, cũng mua ít thịt về kho rồi xong rồi cho mấy ăn mì gói trộn thịt kho. Rồi canh kiến này cũng vậy, cũng rau rán, nhưng chỉ có mấy thứ đó, thật sự không chẳng có cao lương mỹ vị gì cả. Rất là dễ nha. Đó. Đó bà con bác cũng thấy nè, đây đâu cũng cao lương gì đâu, cũng rau xào, cũng canh. Rồi ở đây cũng nó khô cũng là cá nục chiên như bà con cô bác. Đó. Mà hôm nay là bà xã mình chiên cũng không thua kém như mình luôn.
Cũng khét lẹt như mình, đâu có thua kém như mình đâu. Vàng nha, nó ngon mà. Rồi hôm nay mua được cái ổ mì, vớt được cái ổ mì này vui quá. Ôm ổ mì hoài. Hôm nay ôm ổ mì ngủ luôn. Ổ mì này là ăn thấy gì chứ ăn chắc cả cũng 2 ngày và 3 ngày á. Bánh mì to vậy mà đặt ruột luôn hả ba? Đặt ruột luôn. Nhiều bột lắm Đây luôn. mà. Hả? Nhiều bột ăn cho nó cho mập. Cho mau lên cân. Sao mà làm được ổ mì vậy hay? Mấy bữa nay xuống cân dữ quá, uống cần tây xuống. Mà không biết sao làm hay thiệt chứ sao mà mình làm một ổ nhỏ xíu mà mình vật lên vật xuống, vật vả lên xuống. Bộ vậy là nhiều bột lắm đó ba. Ừ. Mà đặt ruột nữa. Nó làm cái vỏ cũng hay ghê ha, không biết rồi. Đẹp ha. Ừ. Có bạn nào mà rành làm cái này chỉ làm thử ha. Bánh mì siêu to, siêu khổng lồ. Siêu to, ổ này ở Bixi 15.000 một ổ đó nha bà con, không có nói dốc nha. Bột ngon nha. Cái ruột bên trong Không biết nhưng mà cái này không phải mình đi mua mà mấy một bạn đệ tử đi mua vô nói thấy anh thương anh ăn bánh mì quá, gửi vô. Xịn vậy. Ừ. Thơm ha. Thơm, very thơm. Rồi thôi chuẩn bị ăn cơm nha. Ăn luôn hả? Xong hết rồi đó. Thôi làm đây luôn đi. Cái gì? Ăn đây luôn đi. Làm gì? Ăn nè hả? Thôi bữa cơm ăn có rau, có rác, có canh này kia luôn kìa. Ừ. Mà ba muốn ăn cơm, ăn mì đó là Ngon quá mà con ơi. Cái này khoái nhất ăn trên bếp á, ăn bụng trên bếp đã gì đâu. Bây giờ chứ ăn đi. Ăn thử có ngon. Ngon mốt mẹ đặt tiếp. Trời ơi. Ngon không? Ồ, Cái đó nghe cái bụng luôn á bà Điền. nó có mỡ, ngon quá. Ủa sao nó không mặn ta? Cá dưới một nắng mà. Ai cho mẹ fan? Không, bạn nó bán mà. Bạn bán cho luôn. Vừa bán vừa cho nên hơi rẻ. Không hề bị mặn. Có nhiều cá dứa mà bị mặn ăn mà khổ vậy. Cái gì cá tươi luôn. Ngon quá. Chấm với muối tôm Tây Ninh hả? Là muối tôm hả? Không biết nữa. Tôm với muối ớt. Ăn nhà đủ no rồi. Nó nổi mụn nhiều cái gì nè. Yêu, đang yêu. Yêu ai vậy? Ai biết. Yêu ai, yêu cả một đời. Tình đó quá khắt khe khiến cho lời ta. Ngon quá. Sao? Nhấc cái này ra cho quay cho đẹp rồi đó. Bớt văng rồi đó. Bớt văng. Nó thấy mình nó sợ, nó bớt văng. Đây, tôi trở. Trời ơi, 66 ngày rồi bà con có thể tin được không? Đó. Hôm nay rất là mừng nghe các anh em ở công ty coi như cũng sắp xếp bố trí cho rồi đăng ký. Thì đâu đó các anh em bên cửa hàng Coleman Food, Coleman Food Mart cũng đã đều đi chích một nhóm. Dạ, hy vọng sắp tới sẽ cố gắng rồi anh em đóng gói nữa. Dạ. Tháng nay tranh thủ lên trên công ty, rồi một phần thì một số anh em hoạt động ở bên quận 7 cũng tranh thủ để cho các anh em đi chích. Dạ, vậy nói chung là phải có chích một mũi vô thì nó mới yên tâm. Nên bà con cô bác mình tranh thủ, ai mà chỗ địa phương nào mình tranh thủ được á mình tranh thủ sớm. Mình cứ tranh thủ mình đi chích trước đi. Dạ, chích thì nó tăng đề kháng. Nhưng mà nói gì nói bà con các bạn cũng đừng quên là không phải chích là được là nó miễn nhiễm rồi đâu nha, nó phải mất mấy tuần lễ để nó tạo đề kháng. Kể cả chích thêm mũi thứ hai nữa luôn vẫn
vẫn bị nhiễm là bình thường. Nhưng mà mình nhiễm nhưng mà nó ở một cái mức độ nhẹ, bởi vì trong người mình nó có kháng thể mạnh rồi á, thì nó sẽ không có dẫn đến những cái hậu quả mà nó đáng tiếc. Rồi mình cũng đưa được cho ông ngoại bà ngoại đi chích rồi đó, đỡ. Bên nhà mình thì ba mình thì không cho, năm nay 80 mấy gần 90, ông dứt khoát ông không chịu đi chích, không cách nào thuyết phục được luôn. Mà cái chích này là phải chích tự nguyện nha, phải tự nguyện đi chích, chứ còn mình ép người gia đình mà đi chích nhiều khi có cái biến chứng hay cái gì đó, hay là dị ứng hay gì mà có chuyện gì là cũng rách việc lắm. Dạ, hôm nay là tiếp tục nhật ký Sài Gòn ngày thứ 66. Thì trong mấy ngày qua chắc bà con cô bác ta cũng nghe được nhiều những cái thông tin nó cũng khá là tích cực ha. Số lượng người giảm đi coi như mỗi ngày này là giảm đi còn mấy ngàn ca, 3.000 mà hơn 3.000 ca. Đó, tình hình đang giảm đi rất là nhanh. Thì cũng mong rằng là với cái chính sách mà gọi là miễn dịch cộng đồng, ưu tiên cho thành phố Hồ Chí Minh trước, cũng như là sắp tới là tất cả các địa phương, thì hy vọng rằng là một thời gian ngắn nữa thôi thì cuộc sống của bà con cô bác mình sẽ bắt đầu bình ổn trở lại, rồi phải từ từ hồi phục lại. Dạ, ăn uống bà con nhớ đừng bỏ bữa nha bà con. Mình ăn sáng một gói mì hoặc là ổ bánh mì chấm nước tương cũng ăn luôn đó, ngày nào cũng như ngày nấy. Dạ, bà con cô bác nhớ cái chuyện đó đó, mình phải cái đây. Bà nêm đi, nêm miếng nước mắm nè, nè. Còn lấy đũa đuổi luôn rồi. Cái muỗng nè, đũa nó không được, đũa thì chiên kém. Thêm ít bột nêm đúng không? Đó, này hộp chiên trứng. Rồi. Như được chưa? Rồi, đổ cho đi. Hai phần ba muỗng nước mắm. Lấy cái muỗng đó trong vô. Rồi, 2/3 nước mắm. Chiên trứng gì mà chiên nước mắm vậy trời? Hình như trứng nào cũng chiên nước mắm hết hả? Nói câu nghe đi chán đời. Ủa sao chiên mà trứng mà chiên nước mắm? Chứ không chiên nước mắm chứ chiên cái gì? Trứng nó tưởng trước giờ trứng chiên nước tương. Nói gì thì ta biết, mình không biết làm cái gì kìa. Rồi. Một nửa cái muỗng bột nêm rồi 2/3 muỗng nước mắm rồi gì nữa. Rồi quậy lên. Quậy bằng này nè. Cho ba cái nĩa dễ quậy. Với vậy thôi hả? Vậy thôi được rồi. Là chiên kiểu này là chiên kiểu Ba cho tí xíu bột ngọt hay cho ngon. Thôi, bột ngọt. Hạn chế bột ngọt đi. Muốn bột ngọt là thêm một ít dầu hào vô. Không, bột ngọt nó không có mặn, dầu hào nó có chất mặn. Cho nước mắm đủ. Thôi nước mắm được rồi. Nước mắm với bột nêm được rồi. Cái trứng chiên sá bấu là người ta chiên củ cải trắng á. Mẹ biết trứng chiên sá bấu không? Không. Giờ nếu không có sá bấu thì mình chiên kiểu này. Trứng chiên bắp cải. Chế củ cải trắng thành bắp cải. Cái hũ hành lá thôi ta. Nó khác rồi. Hành lá, cái hũ hành lá của em rồi. Đó, cái hũ cái nắp màu kem á. Nhiêu tiền? 400 hả? Đánh như được chưa? Nó vẫn chưa đều lắm. Cái này mình đánh gì nè. Giờ đổ hành vô đánh tiếp hả? Trời sao nó hành tây quá trời, hành tây vậy? Không thích ăn hành tây hả? Thích chứ. Chứ hỏi.
Quay cho nó đẹp, cho quay nha, cho hành nhiều nhiều đi. Hôm nay tôi biết chiên trứng ốp lết nữa này bà con ơi. Mừng quá. Trứng chiên sáu bấu chế. Bắp cải. Trứng xào bắp cải. Trứng xào bắp cải hả? Xào chứ không phải chiên hả? À. Rồi. Giờ không biết bỏ trứng xuống trước hay bỏ này trước ta? Không, bỏ xuống đại đi, hên xui đi. Ôi chưa có xào, chưa có khô nè. Chả này em mới xào cải ngọt. Chắc thêm miếng tỏi phải không? Xào rau cải, trứng xào bắp cải. Mình cứ tưởng là trứng chiên sáu bấu. Được không? Thêm tiếp. Xào này là phải có dầu hào nha. Đúng không? Đúng rồi. Đó, cho cái này nó tóc nó vàng vàng lên chút xíu đúng không? Nên tỏi vàng lên đúng rồi. Rồi sau đó mới bỏ vô đúng không? Đúng rồi. Đó, xuất sắc. Siêu. Bữa giờ không ăn trứng. Để bày cái này ra để ăn được trứng đó. Rồi lên. Đó. Phụ đổ rau. Rồi chế thêm dầu hào vô. Xin lỗi. Dầu hào ông màu nha bà con. Đó, đừng quên nha. Cân tất cả các loại xào nha. Chết trời. Ủa mình còn không vậy? Còn đó. Còn dầu hào không? Còn 1-2 chai gì đó. Rồi một chai lấy kêu tụi nó ship qua đi, kêu con lên. Không ý, còn đùng chứ lộn. Còn kẹt quá lấy cái dầu hào xà chay xào luôn cũng được. Cho em làm với, cho em chơi với. Rồi, sau này mềm chút là bắt đầu mình chế bộ trứng vô đúng không? Yes. Thôi vậy hôm nay mình đổi ý, mình sẽ ăn bánh mì với lại Trứng hả? thôi ăn bánh mì với cá, rồi ăn bánh mì với lại Trứng xào rau. trứng xào rau. Rồi tạm ổn rồi đó. Để vô, để thử. Lấy cái đó ra đi. Wow, xuất sắc. Mấy cái này là đây là thật ra là đây là những cái bài sau này mấy anh nam mình mà ở nhà đó kẹt quá không có cái chị ở nhà là mình tự xử luôn nha bà con. Sao mà dễ luôn hả? Không phải, quá dễ. Nói thiệt luôn á, có một bữa mà làm một số cái có một số anh cũng nói đó. Em luộc trứng lòng đào cho mấy đứa nhỏ nè, tự nhiên hôm nay bà xã không có nhà, thiệt sự bà xưa bà con vậy luôn. Đó, có một số khán giả cũng nói cảm ơn anh, em cũng giống như anh. Thôi còn một số bạn nào không thích thì các bạn không thích xem mấy cái clip nấu ăn cái kiểu này thì các bạn không cần xem nha, cũng không cần phải mắng mỏ mình làm gì nhé. Đó. Còn nhiệm vụ của mình vẫn phải làm video mỗi ngày đó, để bà con cô bác xem cái sinh hoạt của mình như thế nào đó, trong những cái năm tháng mà không thể nào quên này đó. Là thật ra mỗi một ngày mình cũng đều học một món. Bữa nay là tôi biết làm số món rồi đó, tôi biết chiên cá nè, tôi biết xào trứng nè, trứng xào bắp cải nè đó. Cái hơi khét hả? Này giống như xào với hủ qua vậy ba. Cái này mình xào với bắp cải. Rồi thử nếm thử ngon không? Chưa có chín gì hết trơn. Cái này nên thêm dầu hào á, dầu hào ngon á. Thêm miếng dầu hào đi nghe lời ba. Dầu hào mình nó thêm vô ngon lắm, khỏi có thêm. Đúng ra nãy khỏi cần cái vị kia luôn. Rồi.
Chắc bà con cô bác cũng chưa có xài cái này nhiều nữa, con cô bác mua về. Ngọt ngon sẵn luôn, khỏi cần nêm nếm gì hết trơn. Rồi chuẩn bị lấy dĩa đúng không? Yes, chuyên nghiệp rồi đó. Cái đầu người ấy đã chuyên nghiệp hơn rồi ạ. Không cần phải nói, tự nhớ. Một bước tiến bộ rõ rệt. Dạ, tiến bộ trong nghề phụ bếp rồi. Lấy cái dĩa này nó sâu sâu á ba. Thì cũng nghĩ vậy đó mà cũng suy nghĩ nhưng mà chưa tìm thấy. Nó nằm bên trong á ba. Không có cần dĩa bự đâu. Ừ đúng. Dạ đây bà con. Ok. Dạ rồi. Ổn không? Có gì đâu không ổn. Như chừng phỏng á. Để mình tắt cái lửa đi cho. Cái tay nó hơi yếu không sao đâu. Để mày hỗ trợ ba. Mẹ nó kìa mấy cái trên đi mẹ. Nó không được đẹp nha, nó không được đẹp nhưng mà chắc chắn nó sẽ ngon. Dạ nó có ngon hay không chút xíu nữa mời bà con bác cùng review. Dạ cùng review một cái bữa cơm đặc biệt của Coleman hôm nay. Rồi các món đặc biệt. Dạ. Rồi hẹn gặp lại bà con ở clip kế tiếp. Mời bà con bác chúng ta xem thử coi cái món hôm nay bánh mì gì cái bánh mì gì, bánh mì đặc ruột siêu to khổng lồ, siêu khổng lồ, kẹp với lại trứng xào bắp cải với lại cá chiên, coi cái nào ngon hơn nha bà con bác thân mến. Rồi hẹn gặp lại bà con bác ở video kế tiếp nha. Rồi chúng ta cùng review nhé, rồi cùng ăn cùng nói chuyện chút xíu.